Tại vương quốc Cùm Nất Dòng có hai vị hoàng tử Xúc Khương và Carit. Nhà vua có ý định truyền ngôi lại cho một trong hai người. Tuy nhiên đại hoàng tử lại rất đam mê âm nhạc. Tiếng sáo anh thổi ra có âm điệu thiện lương, làm cho hổ dữ cũng phải bỏ đi bản năng hung ác. Nhị hoàng tử Carit thì đam mê võ thuật. Anh là một chiến binh rất dũng mãnh. Điều này làm cho nhà vua tức giận. Cả hai vị hoàng tử chẳng có ai chuyên tâm học chính trị cai quản đất nước. Trong lúc phẫn nộ, nhà vua quyết định trục xuất cả hai vị hoàng tử ra khỏi vương quốc. Cách đây rất xa có một ác quỷ thân hình khổng lồ, món ăn yêu thích của nó chính là loài cá biển. Hai vị hoàng tử lúc này đã rời khỏi vương quốc phiêu bạt tứ phương. Ngày hôm đó có một tên cướp khét tiếng tàn bạo tên là Bạch Khăn. Hắn ta đã lệnh cho thuộc hạ tàn sát người dân của một thôn làng rất dã man. Đến khi ba vị du sư biết chuyện thì vô cùng phẫn nộ. Họ không thể đứng nhìn người dân chết một cách oan ức. Thế là cả ba quyết định thể thiên hành đạo tiêu diệt băng nhóm của Bạch Khăn. Mặc dù ba vị vu sư có võ nghệ cao cường và năng lực siêu nhiên, thế nhưng Bạch Khăn cũng không phải tầm thường. Trong tay hắn có thanh ma kiếm uy lực rất cường đại. Đúng lúc này hai vị hoàng tử đi tới, nhận thấy ba vị vu sư là người tốt. Carit bèn sử dụng gậy thiết bản quăng lên phá giải chiêu thức của Bạch Khăn. Tiếp theo cả hai nhảy qua một bãi đất trống vào chiến rất kịch liệt. Sau 1802 chiêu, hoàng tử đánh bại kiếm của Bạch Khăn. Tiếp theo là một đòn giáng thiên bản ngay đỉnh đầu đưa thằng Bạch Khăn lên đường. Hành động này thật nghĩa hiệp, ba vị du sư cảm kích kết tình huynh đệ với hai vị hoàng tử. Xúc Khương ngẫu hứng thổi lên một khúc nhạc. Âm điệu này vô tình đã thu hút quỷ khổng lồ. Nhân lúc người khác đừng ngủ xài, nó liền túm lấy Xúc Khương mạng đi. Con quỷ này thực ra là một nữ phù thủy rất quyền năng. Nó giam lỏng Xúc Khương tại một hang động nằm trên hòn đảo rất xa xăm. Khi này Carit và ba huynh đệ mới tỉnh lại. Bọn họ hoang mang không nhìn thấy Xúc Khương đâu cả. Dưới mặt đất thì có những dấu chân khổng lồ tiến về phía đại dương mênh mông. Ba vị du sư bèn hóa phép ra một chiếc thuyền. Cả nhóm xuôi theo dòng nước biển mà truy tìm Xúc Khương. Đi được một đoạn, bọn họ nhìn thấy loài sinh vật trong truyền thuyết, đó chính là mỹ nhân ngư. Chúng rất hiền lành và đang tắm tiền. Trong khi đó nữ phù thủy cũng tỏ ra rất thân thiện. Cô ta không có ý muốn làm hại Xúc Khương mà ngược lại, đó là nữ phù thủy muốn lấy hoàng tử làm chồng. Đương nhiên là Xúc Khương không đồng ý, bởi vì anh đã nhận ra nhân dạng của nữ phù thủy chính là quỷ khổng lồ. Chẳng có thằng đàn ông nào mà dám cưới một con chằn cái làm vợ cả. Huống chi đây lại là một con quỷ. Mỗi khi cô gái nổi điên sẽ ăn thịt anh bất cứ lúc nào. Nữ phù thủy thấy vậy mới lập ra lời thề cho Xúc Khương yên lòng. Đời này kiếp này cô sẽ mãi yêu thương hoàng tử. Nếu một ngày nào đó nữ phù thủy trái lời thề làm cho Xúc Khương đau lòng, thì cô sẽ nguyện chết dưới tay của hoàng tử. Nghe thấy vậy Xúc Khương mới dám trao cho nữ phù thủy tấm thân trai trình tờ này. Sau một năm tìm kiếm anh trai, Carit và ba vị du sư đã vô tình lạc đến xứ sở Libayut. Nơi này có một cô công chúa cực kỳ xinh đẹp tên là Chanthine. Ngay từ lần gặp đầu tiên, Carit đã đem lòng yêu thích nàng công chúa. Cách đó không xa có một tên bạo chúa tàn ác muốn xâm chiếm xứ sở Libayut. Dưới trướng tên bạo chúa có những tướng lĩnh võ nghệ rất cao cường. Bọn chúng đã nhiều lần giết hại quân canh gác khu biên giới. Hoàng tử Carit và ba vị vu sư thấy vậy bèn đứng ra, nguyện ý giúp sức cho quốc vương Libayut đánh đuổi dân ngoại xâm. Đây là cuộc chiến rất nguy hiểm. Vì vậy quốc vương cần phải kiểm tra tài năng của Carit. Chỉ với cây gậy thiết bản, Carit đã dễ dàng tạo ra màn chắn bảo vệ, ngăn cản hàng chục mũi tên của đám lính. Phán phục trước tài năng của chàng trai, quốc vương bèn hỏi lai lịch xuất thân của Carit. Hoàng tử thẳng thắn trả lời là con trai của nhà vua Ban Sa Bồng, vương quốc Cùm Nất Dòng. Nghe đến đây quốc vương Libayut đồng ý giao cho Carit lãnh đạo quân đội. Nếu như anh chiến thắng quân xâm lược tiêu diệt tên bạo chúa, quốc vương sẽ gả công chúa Chanthine cho hoàng tử. Điều này làm cho Carit cảm thấy vô cùng vui mừng.
Ngay lập tức anh và ba vị vu sư thống lĩnh quân đội đi chống giặc. Hai bên vừa gặp nhau là chém tới tấp. Ai nấy cũng đều quyết tâm triệt hạ đối phương. Nơi đây không có chỗ cho lòng nhân từ mà chỉ có một chữ sát. Những tướng lĩnh dưới trướng tên bạo chúa lần lượt bị Caris và ba vị vu sư khống chế mà chết thảm. Cuối cùng hoàng tử niệm chú thuật tăng cường linh lực cho gậy thiết bản, sau đó phóng thẳng tới tên bạo chúa một chiêu cực mạnh. Chủ công đã chết, đám lính như rắn mất đầu bỏ chạy tán cả loạn. Hoàng tử thắng trận cứu được nàng công chúa. Thời gian thấm thốt đã trải qua 6 năm mà tung tích người anh trai vẫn bật vô âm tính. Hiện tại hoàng tử Xúc Khương đã có một cậu con trai. Ngày hôm đó vô tình cậu bé trông thấy một nam nhân ngư bị mất cạn. Cậu bé lập tức chạy lên kéo con người cá vào bờ, mục đích là muốn ăn thịt con mồi. Phía ngoài còn có hai mỹ nhân ngư vô cùng lo sợ. Bọn họ cầu xin cậu bé tha cho chú người cá, bởi vì ông ấy là cha của bọn họ. Xúc Khương là một phàm nhân lương thiện, anh liền bảo con trai hãy tha cho chú người cá. Cô nàng mỹ nhân ngư thấy vậy mà vô cùng cảm kích. Sau cái ngày định mệnh đó, hoàng tử và mỹ nhân ngư lại tiếp tục gặp nhau. Hai người dần dần trở nên thân thiết. Cô gái còn tặng cho Xúc Khương hạt ngọc trai, khi nuốt vào bụng sẽ có thể giúp hoàng tử hít thở được trong nước. Cử thể mỹ nhân ngư dẫn Xúc Khương tham quan rặng san hô tận sâu dưới lòng biển. Đến khi trở về, hoàng tử mới nói ra hoàn cảnh của mình. Thật ra anh đang bị một phù thủy giam lỏng ở đây mấy năm nay. Hoàng tử hy vọng mỹ nhân ngư tìm ra cách đưa anh và con trai rời khỏi nơi này để trả ơn chuyện lần trước. Chú người cá mới nói rằng đây là nơi cách xa thế giới của phàm nhân. Hoàng tử phải tìm cách dẫn dụ quỷ khổng lồ đi đâu đó trong 3 ngày. Như thế chúng ta mới có đủ thời gian thoát khỏi nơi đây. Chuyện này thật là khó. Hoàng tử ngày đêm cố gắng nằm suy nghĩ. Ngày hôm nọ, một phù thủy trên đường trở về hang động thì bất ngờ xuất hiện một thiên binh bay xuống tấn công. Hóa ra chỉ là ác mộng. Thế nhưng một phù thủy lại rất lo sợ nó sẽ thành sự thật. Hoàng tử thấy vậy bèn nói rằng nguyên do trước đây một phù thủy hay tàn sát ăn thịt các loài cá, vì vậy đã tạo nên nghiệp chướng. Muốn giải trừ nó bắt buộc phải tịnh tu trong 3 ngày. Nghe lời hoàng tử, một phù thủy lập tức làm theo. Xúc Khương và con trai nhân cơ hội này cùng với nhóm người cá cố gắng bơi ra khỏi phạm vi quyền năng của quỷ khổng lồ. Không ngờ 2 ngày sau một phù thủy lại trở về. Cô ta không nhìn thấy hoàng tử và con trai đâu cả. Nhận ra mình đã bị lừa, một phù thủy liền hóa thành quỷ khổng lồ đuổi theo hoàng tử. Cô ta còn hóa phép ra những con ma nước tìm đến tấn công nhóm người hoàng tử. Quỷ khổng lồ thì vẫn còn cách đó rất xa. Cô ta đi đến đầu bầu trời liền biến sắc tới đó. Nhìn thấy mọi người gặp nguy hiểm, cậu bé lấy sợi dây chuyền đánh tới bọn ma nước. Không ngờ vậy mà có hiệu quả. Ngay lập tức mọi người tiếp tục bơi, cuối cùng đã thấy được địa phận đến thế giới phàm nhân. Tuy nhiên quỷ khổng lồ cũng đã đuổi đến. Bà ta phẫn nộ cầm cây chùy đánh xuống nước, làm cho hoàng tử và mọi người văng lên bờ. Sau đó quỷ khổng lồ tóm lấy vợ chồng chú người cá. Đúng lúc này Caris cùng với công chúa và các vị du sư đi tuần du ở gần đây. Đột nhiên bầu trời biến sắc, bọn họ liền chạy ra bờ biển. Trông thấy anh trai gặp nguy hiểm, Caris và các vị du sư lập tức cùng nhau truyền linh lực vào vũ khí, hợp sức tấn công quỷ khổng lồ. Tuy nhiên sức mạnh của bà ta cực kỳ khủng khiếp, 4 người không phải là đối thủ. Tiếp theo con quỷ túm chặt vợ chồng chú người cá rồi bóp mạnh, làm cho cả hai chết rất là thì thảm. Mỹ nhân ngư thấy vậy mà vô cùng đau buồn. Xúc Khương mới đứng ra cầu xin quỷ khổng lồ tha mạng những người khác. Anh tình nguyện theo con quỷ trở về hang động mà không dám bỏ trốn nữa. Thế nhưng quỷ khổng lồ không đồng ý. Bà ta muốn giết tất cả những ai đã phạm lỗi trợ giúp cho hoàng tử. Đúng lúc này lão thần tiên xuất hiện. Sau đó ông tạo ra màn chắn bảo vệ trùm lên mọi người. Hoàng tử Xúc Khương mới từng bước leo lên một tảng đá. Anh cầm cây sáo thổi lên một khúc nhạc.
Những âm điệu du dương khi chất chứa nỗi đau lòng khi chứng kiến vợ chồng chú người cá chết thảm. Quỷ khổng lồ không chịu đựng nổi sóng âm thanh của sự lương thiện, kết cục cái án phải gục ngã. Cuối cùng hoàng tử Xúc Khương được mỹ nhân ngư về biển cả, bởi vì cô không thể sống ở thế giới phàm nhân. Bộ phim đến đây là hết rồi. Nhớ like và subscribe nhé anh em. Cảm ơn anh em đã quan tâm và theo dõi. Tạm biệt anh em.